Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là món nước tắc xí muội. Trái tắc ở quê mình còn được gọi là trái hạnh, có thể chế biến thành mứt tắc hoặc tắc xí muội. Trong đó tắc xí muội là thức uống được nhiều người yêu thích bởi không chỉ có vị chua ngọt thanh mát giúp giải khát hiệu quả, mà còn là vị thuốc chữa ho, viêm họng rất tốt cho sức khỏe. Vậy cách làm tắc xí muội thơm ngon, không đắng, không cần phơi nắng như thế nào thì mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món tắc xí muội này nhé. Khi mua tắc thì các bạn nên chọn những trái tắc đã ngã vàng, có vỏ mỏng, căng bóng thì nó ít có vị đắng hơn là những cái trái tắc có vỏ dày và da còn màu xanh đậm. Tắc mà càng chín vàng thì cái món tắc xí muội của mình sau khi làm xong nó sẽ cho màu vàng óng đẹp hơn là những trái tắc còn xanh. Tắc này của mình chưa có chín vàng đều hết, có một số trái còn xanh, nhưng mình không có mua được tắc chín đều nên thôi mình làm đỡ tắc còn xanh nha các bạn. Với 1 kg tắc thì mình sử dụng 2 muỗng canh muối hột, 1 kg đường phèn. Các bạn có thể thay thế đường phèn bằng đường cát, và bạn nào thích có cái vị chua nhiều thì 1 kg tắc các bạn có thể cho 900 g đường. Mình cho tắc lên thớt và cắt đôi những trái tắc để vắt lấy nước. Những trái tắc này trước khi cắt là mình đã rửa và ngâm qua với nước muối để loại bỏ những cái vi khuẩn và bụi bẩn bám trên vỏ trái tắc. Cắt xong rồi thì mình sẽ cho tắc vào một cái rổ, và ở dưới cái rổ này mình có để một cái thau để hứng lấy nước tắc. Mình vắt vô cái rổ như thế này là để giúp lược bỏ hạt và vắt được nhanh hơn. Ở đây mình thích nước tắc trong, không có bị lợn cợn nhiều nên mình sẽ bỏ cái phần ruột ở bên trong. Các bạn thích nước tắc có cái độ sánh nhiều thì các bạn không cần bỏ ruột, mình cứ để nguyên như vậy. Đây là tắc sau khi mình đã lấy hết ruột ra rồi nè, chỉ còn lại vỏ bên ngoài thôi. Phần nước tắc này lúc nãy mình đã vắt, mình cho vào đây là 1 kg đường phèn, 2 muỗng canh muối hạt. Mình dùng vá khuấy cho đường và muối này tan hòa quyện cùng với nước tắc. Các bạn khuấy nhiều và mạnh nha, để đường và nước tắc này hòa quyện với nhau thì nước tắc mới có độ sánh được. Nước tắc sau khi vắt ra rồi thì các bạn phải cho đường và muối vào để cho nước tắc không có bị hôi ê. Các bạn cứ để như vậy, chờ mình sơ chế vỏ tắc xong thì nước tắc sẽ bị hôi ê, nó không có còn mùi thơm nữa. Vỏ tắc này các bạn sẽ cắt sợi. Các bạn có thể cho vỏ tắc lên thớt và mình dùng dao để mình cắt, hoặc là các bạn có thể dùng kéo để cắt như mình. Theo như mình thấy là mình cắt bằng kéo nó sẽ nhanh hơn á. Sau khi cắt xong mình được một cái thau vỏ tắc có dạng sợi nhỏ như thế này. Nếu như các bạn có thể uống đắng được và các bạn làm món tắc xí muội này để lấy cái vị thuốc chữa bệnh, chữa ho, chữa viêm họng thì các bạn sẽ cho cái phần vỏ tắc này vào thau nước tắc các bạn ngâm luôn. Còn ở đây mình làm để uống giải khát cho có vị thơm ngon thì mình sẽ đi sơ chế vỏ tắc cho hết đắng. Mình cho vào đây 2 muỗng canh muối, một ít nước lạnh. Mình đeo bao tay vào và bóp vỏ tắc này trong khoảng 2 đến 3 phút. Mình sẽ bóp mạnh tay để cho vỏ tắc ra hết cái chất the và chất đắng. Sau khi mà bóp xong rồi thì mình sẽ đem cái vỏ tắc này mình xả với nước lạnh nhiều lần. Mình xả khoảng 5 lần để cho nó ra hết cái chất mặn và cái chất đắng nó cũng ra bớt. Các bạn bắt lên bếp một nồi nước và chờ cho nước sôi thì mình sẽ cho vỏ tắc này vào để mình trụng. Mình trụng vỏ tắc này trong khoảng 3 phút để cho vỏ tắc ra hết cái tinh dầu. Cái thời gian nấu cái này là tùy thuộc vào cái độ chín của tắc. Tắc mà càng xanh thì mình nấu nó càng lâu. Đã được 3 phút rồi, các bạn thấy vỏ tắc đã chuyển sang cái màu hơi vàng. Mình sẽ vớt vỏ tắc ra một cái thau nước. Sau đó mình sẽ đem vỏ tắc này xả qua với nước lạnh vài lần. Mình xả khoảng 5 lần. Mình chịu khó xả như vậy là để cho vỏ tắc của mình nó không có đắng. Xả xong rồi thì mình sẽ dùng một cái khăn, mình cho từng ít vỏ tắc vào để mình vắt cho vỏ tắc thật là ráo nước.
Đến bước này, nếu như các bạn có thời gian và các bạn làm vào những ngày có nắng thì các bạn sẽ cho cái phần vỏ tắc vào cùng với nước tắc để mình ngâm. Các bạn trộn đều nước tắc và vỏ tắc lại với nhau. Sau đó các bạn cho vào một cái keo thủy tinh hoặc các bạn để nguyên trong một cái thau inox. Mình đem ra mình phơi nắng trong khoảng 7 ngày. Lúc đó thì vỏ tắc đã mềm và nước tắc có độ sánh dẻo. Tắc xí muội mà các bạn có thời gian phơi nắng thì nó sẽ cho cái màu vàng đẹp hơn là mình không có phơi nắng. Còn ở đây mình làm vào những ngày không có nắng, với lại mình cần dùng liền, mình không có thời gian để phơi nên mình sẽ đi sên. Mình bắt nồi nước tắc lên bếp, nấu với lửa nhỏ, cho nước tắc sôi từ từ chứ không có sôi bùng lên. Các bạn để lửa nhỏ cho nước tắc sôi khoảng 15 đến 20 phút để nước tắc sánh và kẹo lại thì mình sẽ cho vỏ tắc này vào. Sau khi mà cho vỏ tắc vào thì mình sẽ tiếp tục nấu trong khoảng 1 phút. Rồi mình sẽ tắt bếp chứ mình không có nấu lâu nha các bạn. Các bạn để cho nước tắc sôi mạnh quá thì mình sẽ nghe cái mùi của món mứt nhiều hơn là cái mùi của món tắc xí muội. Để tắc xí muội ngon hơn thì sau khi đã nguội bớt thì các bạn cho thêm một muỗng canh mật ong vào. Mật ong mình cho vào lúc tắc đã nguội bớt chứ mình không cho vào lúc tắc nó còn nóng nha. Khi mà đã nguội rồi thì nước tắc xí muội sẽ kẹo và sánh lại hơn lúc còn nóng. Cho nên các bạn đừng có nấu cho nước tắc nó kẹo lại quá. Để cho tắc xí muội này bảo quản được lâu hơn thì các bạn phải đợi cho tắc xí muội thật là nguội. Các bạn mới cho vào hũ thủy tinh, đậy kín nắp lại, bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh, mình để mình dùng dần. Tắc xí muội mà mình sên nó sẽ không có được cái màu vàng đẹp giống như là mình phơi, nên có thời gian thì các bạn nên phơi. Khi uống thì các bạn cho 2 muỗng canh tắc xí muội vào ly. Cho thêm một ít nước, ít thôi nha các bạn, đừng cho nhiều. 1 muỗng cà phê đường nếu các bạn uống ngọt. Và cuối cùng là mình sẽ cho thêm đá vào. Nếu các bạn không uống đá thì các bạn có thể pha cùng với nước ấm uống cũng rất là ngon. Khuấy đều đá lên. Vậy là mình đã có được một ly tắc xí muội chua chua ngọt ngọt, vỏ tắc mềm dẻo rất là thơm ngon. Mình mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Với cách làm món tắc xí muội này rất là nhanh và đơn giản, tắc không hề bị đắng mà không cần phải phơi nắng. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye.